ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng xem bắt đầu nhé. Ngày xưa, bên bờ sông Hằng, thành Kosambi yên bình lắm. Tu viện Goshita, mấy thầy tụng kinh khất thực, ai cũng cười tươi. Thế mà chỉ vì một chuyện nhỏ xíu, thầy trẻ rửa mặt xong quên đổ nước thừa trong bình. Thầy khác thấy nhắc khẽ: "Đổ đi cho sạch chứ sư huynh." Thầy kia cười: "Chút xíu nước có sao đâu." Chỉ vậy thôi, vậy mà lời qua tiếng lại. Một bên bảo phải giữ giới nghiêm, bên kia bảo chỉ chuyện nhỏ sao cố chấp. Tranh cãi, tranh cãi, tranh cãi, từ hai thầy lan ra cả tăng đoàn. Phe này phe kia, lời nói sắc như dao. Lời đồn ra làng, cư sĩ cũng chia phe. Ngay cả chư thiên trên trời nghe cũng xôn xao. Một hạt bụi bản ngã rơi vào mắt, gió thổi lên thành bão lớn. Nghiệp cũng vậy, không phải ông trời cầm roi phạt, mà như dòng nước, gieo hạt hôm nay, mai mốt mọc cây to, che khuất cả rừng lòng mình. Đức Phật biết chuyện, Ngài bước ra sân, giọng nhẹ như gió sớm: "Thôi đủ rồi các con, tranh cãi chỉ mang khổ thôi." Các thầy vẫn cứng đầu. Có thầy còn thưa: "Bạch Thế Tôn, Ngài cứ nghĩ đi, để chúng con tự giải quyết." Ngài kể chuyện xưa. Hoàng tử đi Ga Vu, cha mẹ bị giết. Lớn lên có cơ hội trả thù, nhưng nhớ lời cha dặn: "Đừng để hận thù kéo dài con ơi." Hoàng tử buông dao, tha thứ, hai nước hòa. Lại kể chuyện chim cút bé xíu làm voi lớn chết chỉ vì tranh một chỗ đất nhỏ. Tranh cãi dù nhỏ cũng nguy hiểm lắm. Các thầy nghe mà lòng chưa chịu mềm. Sáng hôm sau, Đức Phật lặng lẽ rời tu viện, một mình vào rừng Palileyaka, ngồi dưới gốc cây sa la to lớn. Rừng sâu yên ắng, chỉ tiếng lá xào xạc, chim hót líu lo. Bỗng một con voi chúa từ bụi rậm bước ra. Voi này từng ở đàn, nhưng voi cái voi con quấy quá. Nước uống đục ngầu, cỏ ăn hết sạch. Voi chúa bỏ đàn, tìm chỗ yên. Thấy Đức Phật ngồi thiền, voi quỳ xuống, lấy vòi quét lá khô, mang nước sạch, hái trái ngọt dâng Ngài. Không lời, chỉ tấm lòng thành, Đức Phật mỉm cười: "Độc cư không phải trốn đời, mà giữ lòng mình sạch. Có bạn lành thì sống chung vui, không có thì một mình còn hơn." 3 tháng hạ, Ngài ở rừng, lòng nhẹ thênh. Còn ở Kosambi, tăng đoàn khổ sở. Cư sĩ nghe Đức Phật bỏ đi vì tranh cãi, giận lắm. Họ bảo nhau: "Các thầy làm Thế Tôn buồn, thôi khỏi cúng dường nữa." Các thầy đi khất thực, cửa đóng im ỉm, bình bát trống không. Bụng đói, mặt xấu hổ. Tranh chấp từng hay ho, giờ chỉ toàn khổ. Thiếu ăn, bị xa lánh, tăng đoàn tan hoang. Các thầy nhìn nhau, lòng chợt nhói. Mình hơn thua, hại chính mình, hại cả nhà. Họ quỳ xuống, cúi lạy nhau, xin lỗi thật lòng, nước mắt rơi. Tranh chấp tan như mây chiều, trời lại xanh. Tin tăng đoàn hòa thuận bay đến rừng. Voi chúa buồn nhưng hiểu chuyện. Đức Phật từ giả voi bước về. Các thầy đón Ngài mắt đỏ hoe. Ngài kể chuyện voi. Còn voi ấy chỉ biết phục vụ bằng lòng thành, chẳng hơn thua. Các con buông cái tôi đi, lòng lành sẽ sinh quả ngọt. Nhiều thầy tỉnh ngộ, lòng sáng ra như đèn vừa thắp. Tăng đoàn lại ấm áp, mạnh mẽ hơn xưa. Nghiệp như dòng sông, không cứng nhắc như bản án. Gieo tranh chấp thì khổ đau truyền đời. Buông bản ngã,
sám hối thật lòng, dòng sông chuyển hướng thành suối mát ngọt ngào. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.